Chào bạn, kết quả là Tổng thống Trump không được giải Nobel Hòa bình. Có lẽ vì thế mà ông tức giận, không muốn nói chuyện hòa bình nữa mà trực tiếp áp thuế quan 130% lên hàng hóa Trung Quốc. Dù sao thì từ khi Tổng thống Obama nhận giải Nobel Hòa bình cách đây 16 năm, mình đã mất niềm tin với giải thưởng này rồi. Theo mình, tiêu chuẩn nhận giải nên là làm một tấm gương tinh thần có thể lay động lòng người, khiến người ta sinh ra lòng bác ái và yêu chung hòa bình, chứ không phải vì giải quyết được xung đột quốc tế hay không, vì điều đó phụ thuộc vào tài nguyên và điều kiện của quốc gia, chứ không liên quan nhiều đến năng lực cá nhân. Trước đây, Obama nhận giải vì những nỗ lực phi thường nhằm tăng cường ngoại giao quốc tế và hợp tác giữa các dân tộc. Nhưng thật ra, ông có thể nỗ lực như vậy là vì nước Mỹ quá mạnh khiến các nước khác phải nhượng bộ, chứ không phải vì bản thân Obama có khả năng hóa giải xung đột. Và trên thực tế, Obama cũng không đạt được nhiều thành tích rõ rệt. Ví dụ, lúc mới nhậm chức, ông hứa sẽ rút quân khỏi Afghanistan, nhưng mãi đến năm 2020, dưới thời Tổng thống Trump, quân Mỹ mới rút hết hoàn toàn. Một tháng trước, tại Liên Hợp Quốc, Trump có phát biểu rằng chỉ trong vòng 7 tháng tôi đã chấm dứt 7 cuộc chiến mà người ta cho là không thể kết thúc. Không một tổng thống hay thủ lĩnh nào, và thực ra cũng không một quốc gia nào khác từng làm được điều gì tương tự. Còn tôi thì đã làm được chỉ trong 7 tháng. Thực đáng tiếc là tôi phải tự mình làm những việc này, thay vì Liên Hợp Quốc đứng ra tạm dừng. Và thật buồn là trong tất cả các trường hợp đó, Liên Hợp Quốc thậm chí cũng không cố gắng giúp đỡ một chút nào. Ông làm được vậy cũng chủ yếu nhờ sứ mệnh quốc gia của Mỹ, chứ không phải nhờ năng lực đàm phán cá nhân. Nếu ông thực sự vô địch trong việc tạo thỏa thuận, thì tại sao chiến tranh Nga-Ukraine vẫn leo thang đến vậy? Tuy nhiên, cá nhân Trump vẫn có điểm đáng nể. Chưa có tổng thống Mỹ nào dám dùng chính sách thuế quan mạnh tay như ông để buộc các nước nhượng bộ. Cái làm đó ít nhiều có hiệu quả, khiến nhiều lãnh đạo nước khác phải e ngại bộ mặt cứng rắn của Trump. Nhưng nhìn kỹ hơn, Trump dám làm vậy là vì ông có dân ý Mỹ làm hậu thuẫn. Trong video trước, mình cũng đã nói rằng từ sau chiến tranh lạnh, nước Mỹ trở thành siêu cường duy nhất mà cơ chế của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc chỉ cần một nước phủ quyết là các nghị trình bị hủy bỏ, khiến nhiều người Mỹ bình thường dù không rành về quan hệ quốc tế cũng cảm thấy nước Mỹ đang bị lấy trộm. Đó chính là bối cảnh khiến chủ nhà biệt lập trỗi dậy ở Mỹ. Vì vậy, bài phát biểu kiêu căng của Trump tại Liên Hợp Quốc thực ra là chiều theo dư luận rằng Mỹ nên hành động tân phương cùng hơn là hợp tác quốc tế. Nói đúng hơn, các lãnh đạo nước khác e ngại cảm xúc của công chúng Mỹ. Trước đây, toàn cầu hóa và mạng xã hội khiến dư luận Mỹ bị phân tán bởi quá nhiều quan điểm trái chiều. Nhưng theo quan sát của mình, sau khi Charlie Kirk bị ám sát, dân ý Mỹ dường như đang nhanh chóng nhìn lại về giá trị bảo thủ. Ví dụ, Jimmy Kimmel chỉ bình luận rằng phe bảo thủ sẽ tận dụng vụ ám sát Charlie Kirk để trục lợi chính trị, thì ngay lập tức chương trình bị ngừng phát sóng. Sau đó, vì nhiều người chỉ trích Disney là không tôn trọng tự do ngôn luận, hắn lại khôi phục chương trình. Nhưng từ đó, bản thân Kimmel cũng chỉ dám chiêu chọc Trump, chứ không dám đụng đến phe bảo thủ nữa. Mình dự đoán rằng về sau cả hai đảng lớn ở Mỹ đều sẽ xích lại gần quan điểm bảo thủ hơn. Những lập trường từng thuộc cánh tả như LGBT hay bình đẳng chủng tộc cũng sẽ điều chỉnh cho ôn hòa hơn, để được dung nạp vào giá trị chủ lưu của xã hội Mỹ, tức là luân lý tinh lệ và chủ nghĩa cá nhân. Theo kết cấu lịch sử mà mình đóng lại, đó phản ánh xu thế của thời đại. Một thời đại xem đi làm kiếm sống là ý nghĩa của cuộc sống. Và phần tiếp theo, mình sẽ bàn về chủ đề này liên hệ với một số sự kiện gần đây như bộ phim Eddington, việc Hamas của Palestine đồng ý thả con tin, Tổng bí thư Việt Nam thăm Triều Tiên, và liệu Nhật Bản có nỡ thủ đứng đầu tiên hay không.